Nơi này đã từng là một tâm dịch lớn và phức tạp của cả nước. Chung cư này cũng đã từng có nhiều ca F0 lây bệnh từ các nơi khác, nhưng ở đây không phát triển thành một ổ dịch lớn. Suốt 5 tháng trời đối phó với dịch bệnh, chung cư này cũng chưa bao giờ bị phong tỏa nguyên cả một tòa nhà, gây ảnh hưởng đến cuộc sống của toàn bộ cư dân ở đây. Mô hình này chống dịch rất hiệu quả và tôi nghĩ nên nhân rộng ở nhiều tỉnh thành khác. Đầu tiên là cách phòng dịch. Ban quản lý chung cư đã sắp xếp lực lượng để thực hiện quy định 5K rất tốt, gồm 9 điểm sau đây. Thứ nhất, để sẵn các chai khử khuẩn ở sảnh hay trong các thang máy. Thứ hai, quy định chỗ ngồi giãn cách trong sảnh lễ tân. Thứ ba, quy định chỗ đứng giãn cách trong thang máy để hạn chế người đi chung. Thứ tư, trang bị sẵn một hệ thống thông tin đa dạng và tiện lợi, gồm các phương tiện sau đây. Gắn phone nội bộ trong từng căn hộ. Có hệ thống loa thông báo nghe từ hành lang mỗi tầng. Có bảng dán thông báo ở nơi ra vô thang máy. Dùng app nội bộ để thông báo cụ thể bằng văn bản cho mỗi hộ cư dân. Tất cả đều được sử dụng bằng 2 ngôn ngữ Việt Anh. Với hệ thống thông tin đa dạng này, mọi tin tức cần thiết về phòng chống dịch luôn được cập nhật kịp thời đến cư dân mà không phải gặp trực tiếp nhân viên lễ tân hay văn phòng ban quản lý. Thứ năm, thang máy được trang bị camera an ninh và dùng thẻ từ riêng, nghĩa là chỉ cho cư dân lên tầng mình chứ không được lên tầng khác. Ngay từ đầu mùa dịch, thang máy đã được quy định chỗ đứng cho 4 người thôi. Nhưng khi dịch phức tạp thì thang máy chỉ cho đi mỗi lượt một người hay một hộ gia đình, chứ không đi chung với người lạ. Thứ sáu, trong thang máy có bảng hướng dẫn đeo khẩu trang và rửa tay đúng cách. Thứ bảy, các bảng nút bấm thang máy được bọc ni lông để dễ lau chùi, khử khuẩn. Thứ tám, đo thân nhiệt toàn bộ người ra vào chung cư, dù đi bộ, đi xe máy hay đi xe hơi. Thứ chín, để một bàn ở sảnh để giao nhận hàng hóa online. Đó là tất cả những gì chuẩn bị tôi cho là đầy đủ và cần thiết để phòng chống lây nhiễm. Còn khi đã có ca nhiễm thì ban quản lý chung cư không dập dịch bằng cách phong tỏa cả một tòa nhà hàng trăm căn hộ, hàng ngàn cư dân, làm cho họ hoảng loạn, hoang mang, gây nhiều vấn đề phức tạp. Mô hình sau đây đã được thực hiện trong suốt thời gian qua để dập dịch. Tôi xin chia sẻ cụ thể như sau. Khi có ca nhiễm thì chỉ phong tỏa ngay căn hộ có F0 và nguyên cả tầng có F0 đó. Nếu F0 thuộc diện phải đưa đi cách ly tập trung thì người còn lại trong nhà được xem là F1 và phải được cách ly tại nhà. Sau đó, truy vết những nơi F0 đi qua trong chung cư để xác định F1. Họ có thể là người đi chung thang máy, chung siêu thị, chung cửa hàng tiện lợi hay đi chung hành lang. Những F1 tiếp xúc gần này được xét nghiệm nhanh. Nếu 2 lần âm tính thì xả bỏ cách ly. Nếu F1 có kết quả test nhanh dương tính thì xét PCR để hoặc đưa đi cách ly tập trung hoặc cách ly tại nhà. Tóm lại, mô hình này cụ thể là nếu là F0 thì cách ly F0 và nguyên tầng của F0 đó. Nếu là F1 thì chỉ cách ly căn hộ của F1 để chờ kết quả xét nghiệm. Vậy thì cách ly bằng cách nào những F0 và những F1 này? Đây là biện pháp. Thứ nhất, khóa thẻ từ thang máy và thẻ xe của các căn hộ cách ly. Thứ hai, đặt bàn trực cho nhân viên bảo vệ ở ngay tại sảnh thang máy của tầng bị cách ly. Trực 24/7 để sẵn sàng giúp đỡ khi cần thiết hoặc để nhắc nhở thực hiện việc cách ly. Còn việc sinh hoạt của người bị cách ly thì như thế nào?
đây là cách mà họ giải quyết. Khi được cách ly thì mọi người cứ ở yên trong nhà. Tất cả mọi hàng hóa, nhu yếu phẩm, mua online hay nhờ người khác mua hộ, cứ giao ở dưới sảnh. Nhân viên bảo vệ sẽ hỗ trợ mang lên đến tận cửa nhà, chứ không phải xuống lấy. Còn rác thải mỗi ngày cứ đem ra để trước cửa nhà. Bên ngoài hành lang chung sẽ có nhân viên vệ sinh đến thu gom sạch sẽ. Túi thuốc cho F0 cũng được giao nhận như trên. Nếu cần giúp đỡ thì liên hệ với nhân viên bảo vệ, ngồi ở bàn trực ở sảnh cầu thang máy tầng đang cách ly. Sau 14 ngày cách ly, nhân viên bảo vệ sẽ đi phun khử khuẩn nhà F0 và khu vực hành lang. Các hộ cách ly được phát que test nhanh để kiểm tra lần cuối, rồi xả bỏ cách ly. Phục hồi thẻ từ thang máy và thẻ xe cho cư dân sử dụng lại. Tóm lại, với mô hình này, ban quản lý chỉ lo cho vài tầng có F0 nên cũng không tốn nhiều công sức lắm, mà việc chống lây lan dịch bệnh lại rất hiệu quả. Còn người dân sống ở chung cư cũng không phải lo lắng, hoảng loạn. Người bị cách ly thì yên tâm, cứ ở đâu thì ở đó, vì đã được giúp đỡ tận răng. Người không liên quan thì không bị cách ly chung, không bị ảnh hưởng đến cuộc sống hàng ngày. Bạn thử tưởng tượng xem, nếu bị phong tỏa cả một tòa nhà, thì cư dân có thể bị cách ly dài dài, vì có thể hết F0 này lại tới F0 khác, trong khi mình là người chẳng liên quan, không tiếp xúc gần hay tiếp xúc trực tiếp. Tôi nghĩ mô hình này cần được nhân rộng. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi. Nếu thấy video này hữu ích, hãy share cho bạn bè cùng xem. Và đừng quên ấn nút like, nút đăng ký để tôi có thêm động lực và bạn có thêm nhiều video mới để theo dõi.